Khi bạn tải một phần mềm bất kỳ về máy tính, thứ duy nhất bạn nhận được thường là một tệp thực thi, một file.exe. Giờ nha, nhìn từ bên ngoài, nó giống như một chiếc hộp đen hoàn toàn đóng kín. Bạn nhấp đúp chuột, một giao diện hiện lên yêu cầu bạn nhập mật khẩu. Bạn nhập sai thì sao? Quyền truy cập bị từ chối ngay lập tức. Bên trong chiếc hộp đen đó hoàn toàn không có mã nguồn gốc, không có bất kỳ dòng chú thích nào của lập trình viên để lại. Tất cả đã bị lò nướng biên dịch đốt cháy sạch sẽ. Vậy câu hỏi đặt ra ở đây đó là làm thế nào mà các hacker có thể bẻ khóa được phần mềm này? Và làm thế nào các kỹ sư an ninh mạng có thể phân tích nó để tìm ra những đoạn mã độc đang ẩn nấp ngầm bên trong đây nhỉ? Chào mừng bạn bước vào thế giới của nghệ thuật dịch ngược mã, hay còn gọi là Reverse Engineering, nơi chúng ta sẽ đập vỡ chiếc hộp đen này để nhìn thấu từng hạt nhị phân nhỏ nhất. Hàng vạn hạt nhị phân rơi xuống. Đối với mắt thường của chúng ta, đó chỉ là một cơn mưa của sự hỗn loạn vô nghĩa. Nhưng nếu chúng ta gom nhóm chúng lại, hệ thống sẽ trả về một dạng biểu diễn cô đọng hơn. Đó là hệ cơ số 16, hay còn gọi là hexadecimal. Hãy nhìn kỹ vào dòng lệnh này, 4D5A9000. Đối với bạn, nó hoàn toàn không có ý nghĩa gì cả. Nó trông giống như một mật mã lạnh lẽo và vô tri. Nhưng đối với bộ vi xử lý của máy tính, dãy số này lại là một cuốn sách hướng dẫn hoàn hảo. Mọi thứ đều chính xác tuyệt đối. Sự khác biệt duy nhất giữa một phần mềm vô hại và một mã độc tống tiền đôi khi chỉ nằm ở một vài con số ẩn sâu trong ma trận này. Để thực sự hiểu được cách đảo ngược một quá trình, trước hết, chúng ta phải hiểu được chiều đi tới của nó. Bạn hãy hình dung quá trình lập trình và biên dịch phần mềm giống như việc bạn chuẩn bị nguyên liệu và nướng một chiếc bánh. Ở phía bên trái, chúng ta có mã nguồn C++ nguyên thủy. Đây là công thức nấu ăn với bột, đường, trứng sữa. Tất cả tên biến, cấu trúc hàm và những dòng chú thích đều được viết rõ ràng, rành mạch để con người có thể đọc hiểu. Nhưng CPU thì không ăn được cái công thức này. Nó cần một cỗ máy trung gian, đó là trình biên dịch. Khi chúng ta đưa mã nguồn qua trình biên dịch, ranh giới thời gian compile time và runtime chính thức được phân định. Cỗ máy này hoạt động như một lò nướng nhiệt độ siêu cao. Kết quả cho ra ở đầu bên kia là một chiếc bánh đã chín, hay chính là mã máy. Điều kỳ lạ của lò nướng này là nó đốt cháy toàn bộ những gì thuộc về con người. Tên biến số ý nghĩa, cấu trúc thư mục hay những dòng command tâm huyết của lập trình viên, tất cả đều bốc hơi và tan biến. Bạn không thể tách một chiếc bánh đã nướng chín ngược trở lại thành trứng và bột. Đó là lý do tại sao, khi cầm trong tay một tệp SE, việc khôi phục chính xác 100% mã nguồn nguyên thủy ban đầu là điều bất khả thi về mặt vật lý. Chúng ta vừa thấy lò nướng thiêu rụi mọi thứ. Chúng ta cũng không thể khôi phục lại 100% mã nguồn C++ nguyên thủy với những tên biến ban đầu. Nhưng, chúng ta có thể làm chậm quá trình này lại một nấc. Nếu chúng ta ép luồng dữ liệu ngôn ngữ máy này chạy ngược lại và cho nó đi qua một lăng kính đặc biệt, thứ được gọi là trình dịch ngược, một phép màu vật lý sẽ xảy ra. Hãy nhìn vào chuỗi số thập lục phân vô tri này nha, 55, 48, 89, E5. Khi đi qua lăng kính trình dịch ngược, nó lập tức bị bẻ gãy, giải mã và dịch thuật thành, như các bạn có thể thấy đoạn mã trên màn hình. Đây chính là ngôn ngữ bậc thấp nhất mà con người có thể đọc được, đó là hợp ngữ, hay assembly. Ngôn ngữ máy là bản thiết kế của dòng điện, nhưng assembly chính là cầu nối đầu tiên đưa ý chí của cỗ máy về lại với tư duy logic của con người. Dù không còn tên biến, dù mọi thứ trông vô cùng nguyên thủy, nhưng cấu trúc hành động thực sự của phần mềm đã bắt đầu lộ diện trước mắt kẻ tấn công. Bây giờ chúng ta đã có trên tay hợp ngữ, nhưng để thực sự đọc hiểu được nó, bạn phải nhìn thế giới dưới góc nhìn của một CPU. Bạn hãy tưởng tượng CPU là một người thợ làm việc với tốc độ siêu việt, và trên bàn làm việc của người thợ này có những chiếc hộp chứa đồ cực kỳ nhỏ bé, nhưng lại sở hữu tốc độ truy xuất nhanh bằng ánh sáng. Trong khoa học máy tính, chúng ta gọi những chiếc hộp này là các thanh ghi. Mỗi một dòng lệnh hợp ngữ mà bạn đang thấy trên màn hình thực chất chỉ là một mệnh lệnh điều khiển dòng điện, yêu cầu hệ thống di chuyển dữ liệu vào và ra khỏi những chiếc hộp này. Các bạn hãy theo dõi mũi tên trỏ lệnh trên màn hình. Ở bước đầu tiên, chương trình yêu cầu CPU nhặt lấy con số 5 và đặt nó vào bên trong chiếc hộp thứ nhất. Bạn có thể thấy, thanh ghi ngay lập tức chớp sáng và lưu trữ giá trị này. Tiếp theo, khi mũi tên di chuyển xuống dòng thứ hai, một mệnh lệnh toán học được ban ra.
CPU lấy giá trị hiện tại, cộng thêm 3 đơn vị, và ngay lập tức, con số 5 được cập nhật thành 8. Và ở bước thứ 3, chương trình không tạo ra một con số mới. Nó ra lệnh sao chép con số 8 vừa được tính toán, đẩy sang một chiếc hộp thứ hai để cất giữ một cách an toàn. Sự thật là, quá trình dịch ngược một phần mềm chính là việc theo dõi sự biến đổi liên tục của những chiếc hộp này. Bằng cách quan sát dòng chảy của dữ liệu, các chuyên gia bảo mật có thể vạch trần thuật toán cốt lõi của bất kỳ mã độc nào, từng bước một. Khi một phần mềm hoạt động, nó không vứt dữ liệu lung tung trong bộ nhớ. Nó cần một vùng không gian làm việc cực kỳ ngăn nắp, và quan trọng nhất là bộ nhớ ngăn xếp. Nhưng, tại sao nó lại siêu nhanh nhỉ? Câu trả lời nằm ở cơ chế vật lý của nó. Khác với những vùng không nhớ lộn xộn khác, cấu trúc dữ liệu ngăn xếp tuân theo một nguyên tắc kinh điển, đó là vào sau, ra trước, hay còn gọi là LIFO. Hãy nhìn vào đồ thị bên phải. Nó giống như một chiếc hộp hẹp, chỉ có duy nhất một miệng mở ở phía trên. Khi mã hợp ngữ ra lệnh đẩy vào, hệ thống sẽ thả một khối dữ liệu mới rơi thẳng xuống đáy hộp. Tiếp tục lệnh đẩy vào thứ hai, khối dữ liệu mới sẽ nằm đè lên trên khối cũ. Mọi thứ được xếp chồng lên nhau một cách trật tự. Và khi hàm thực thi xong, hệ thống sẽ dùng lệnh lấy ra. Khối dữ liệu nằm ở trên cùng, tức là khối vừa mới được đưa vào gần đây nhất, sẽ là khối đầu tiên được lấy ra khỏi hộp. Đối với một chuyên gia dịch ngược, việc quan sát sự phình to và thu nhỏ liên tục của ngăn xếp chính là chìa khóa. Chỉ cần nhìn vào số lượng dữ liệu bị đẩy vào hộp, họ có thể bẻ gãy được cấu trúc của hàm, đoán được nó có bao nhiêu tham số, và đôi khi tìm ra được lỗ hổng tràn bộ nhớ của toàn bộ hệ thống. Hãy tưởng tượng một phần mềm thương mại có chứa đến hàng triệu dòng lệnh. Một chuyên gia bảo mật hay một hacker, họ không bao giờ ngồi đọc từng dòng một. Điều đó là bất khả thi. Thay vào đó, họ đi lướt qua ma trận để tìm kiếm một điểm kỳ dị, một ngã rẽ duy nhất quyết định số phận của toàn bộ chương trình. Hãy nhìn vào bức tường mã hợp ngữ phức tạp trên màn hình. Trong biển thông tin hỗn loạn này, người kỹ sư sẽ lọc bỏ đi mọi thứ và chỉ tập trung vào đúng hai dòng lệnh cốt lõi nhất. Dòng lệnh thứ nhất đóng vai trò như một ổ khóa. Nhiệm vụ của nó là làm phép toán đối chiếu, đem mật khẩu bạn vừa nhập vào, so sánh với mật khẩu gốc được cất giấu sâu trong hệ thống. Ngay bên dưới nó là dòng lệnh rẽ nhánh. Nó hoạt động chính xác như một chiếc chốt cửa. Nếu kết quả so sánh bên trên là sai, chiếc chốt này lập tức bật mở, bẻ ngoặt hướng đi của dòng điện sang một con đường màu đỏ, dẫn đến từ chối truy cập. Nhưng nếu đúng, dòng điện sẽ không bị bẻ cong. Nó đi thẳng qua cánh cửa màu xanh, cấp quyền vinh quang cho người sử dụng. Trong nghệ thuật dịch ngược, tìm ra được ngã rẽ sinh tử này, bạn đã nắm được trái tim của toàn bộ hệ thống bảo mật. Chúng ta đã tìm thấy điểm rẽ nhánh sinh tử, nhưng việc đọc và phân tích hàng ngàn dòng hợp ngữ thô sơ vẫn là một cơn ác mộng đối với bất kỳ ai. Đó là lúc các chuyên gia bảo mật cần đến một phép màu lớn hơn. Một công cụ có thể ép cỗ máy thời gian chạy ngược thêm một nấc nữa. Đó là trình dịch ngược bậc cao, hay còn gọi là decompiler. Hãy nhìn xem điều gì xảy ra khi dòng chảy hợp ngữ đi qua lõi phân tích của công cụ này nha. Các dòng lệnh rẽ nhánh và so sánh thô sơ bị cỗ máy nghiền nát, phân tích cấu trúc và được ráp nối trở lại một cách kỳ diệu. Từ đống đổ nát của assembly, một cấu trúc logic quen thuộc dần trồi lên. Đó chính là mã giả C++. Lò nướng đã đốt cháy mọi thứ, nên tất nhiên, tên biến thân thiện ban đầu đã bị tiêu hủy vĩnh viễn. Thay vào đó là những cái tên vô hồn do máy tính tự đặt, như V1 hay V2. Thế nhưng, cấu trúc logic cốt lõi, thứ mà quan trọng nhất của toàn bộ thuật toán, nó đã hiện nguyên hình. Cánh cửa bí mật nhất của chiếc hộp đen giờ đây đã hoàn toàn mở toang trước mắt chúng ta. Tuy nhiên, mã giả sinh ra từ công cụ dịch ngược vẫn chưa phải là đích đến cuối cùng. Nó giống như một bộ xương khô, thiếu đi linh hồn của nguyên tắc clean code, nơi mà một cái tên biến tiêu chuẩn phải nói lên tất cả ý nghĩa của nó. Lúc này, người chuyên gia bảo mật sẽ bắt đầu quá trình tái tạo thực tại. Bằng kinh nghiệm và trực giác, họ thực hiện kỹ thuật refactoring, là nghệ thuật dọn dẹp mã nguồn mà không làm hỏng tính năng cốt lõi của phần mềm. Các bạn hãy quan sát đoạn mã trên màn hình. Biến V1 vô nghĩa nhanh chóng được bôi đen và đổi tên thành biến user password để phản ánh đúng bản chất. Tiếp theo, con số 4919 khô khan được hệ thống dịch ngược tự động nhận diện và ánh xạ ngược lại thành chuỗi ký tự mật khẩu gốc. Chỉ với vài thao tác cơ bản, đoạn mã tối tăm đã trở nên hoàn toàn trong sáng. Từ một chiếc hộp đen ở những phút ban đầu,
Toàn bộ thuật toán kiểm tra mật khẩu đã bị lột bỏ lớp vỏ, phơi bày dưới ánh sáng của tư duy logic. Chúng ta đã thấy cách mã nguồn bị bóc trần, nhưng mục đích tối thượng của một hacker không chỉ là đọc hiểu, mà là thao túng thực tại. Hãy quay trở lại với ngã rẽ sinh tử mà chúng ta đã tìm thấy lúc trước, chiếc chốt cửa quyết định quyền truy cập. Hacker không cần phải có mã nguồn gốc để thay đổi điều này. Họ chỉ cần can thiệp trực tiếp vào gốc rễ vật lý của cỗ máy, đó là mã thập lục phân. Bằng một kỹ thuật gọi là vá mã, hay còn gọi là patching, kẻ tấn công nhắm thẳng vào đúng một byte duy nhất điều khiển ngã rẽ này. Chỉ cần phá vỡ con số nguyên thủy và thay thế nó bằng một mệnh lệnh nghịch đảo, ví dụ như biến lệnh, nhảy nếu khác thành lệnh, nhảy nếu bằng chẳng hạn. Thực tại ngay lập tức bị bẻ gãy, toàn bộ logic của phần mềm bị lật ngược hoàn toàn. Một mật khẩu sai, giờ đây lại được hệ thống hân hoan chào đón và cấp quyền như một mật khẩu đúng. Chỉ với đúng một byte bị thay đổi, hàng triệu đô la chi phí phát triển phần mềm, cùng những thuật toán mã hóa phức tạp nhất, tất cả đều sụp đổ. Đó chính là sức mạnh đáng sợ của nghệ thuật dịch ngược mã. Chúng ta vừa chứng kiến sức mạnh tàn phá của việc can thiệp vào ngôn ngữ máy, nhưng trong khoa học máy tính, công nghệ không có ranh giới của thiện và ác, bản thân nó chỉ là một con dao hai lưỡi. Ở một mặt của lưỡi dao, chìm trong bóng tối, các hacker sử dụng kỹ thuật dịch ngược để bẻ khóa phần mềm thương mại, đánh cắp tài sản trí tuệ, hoặc tinh vi hơn là giấu những đoạn mã độc vào sâu trong hệ thống. Nhưng ở mặt còn lại, tràn ngập ánh sáng, đây lại là thứ vũ khí phòng thủ tối thượng của các chuyên gia an ninh mạng. Kỹ năng dịch ngược mã và các cơ chế chống thay đổi dữ liệu, hay anti-tampering cơ bản, là nền tảng sống còn để phân tích các loại virus tống tiền. Khi một hệ thống doanh nghiệp bị tấn công, quá trình phân tích một hệ thống sập để tìm ra kịch bản và bài học nhãn tiền luôn luôn bắt buộc phải bắt đầu từ việc dịch ngược các tệp tin khả nghi để truy tìm ra nguồn gốc lỗ hổng. Nghệ thuật reverse engineering không sinh ra chỉ để phá hủy đâu nha. Nó sinh ra là để chúng ta có thể thấu hiểu sự thật và xây dựng nên những bức tường thành vững chắc hơn cho tương lai. Tuy nhiên, thế giới kỹ thuật phần mềm không hề đứng yên. Các nhà phát triển cũng sở hữu những vũ khí phòng thủ của riêng mình. Để chống lại con mắt soi mói của các công cụ dịch ngược, họ áp dụng kỹ thuật obfuscation và minification. Nhưng liệu có thực sự an toàn không nhỉ? Hãy nhìn vào tệp thực thi này một lần nữa. Giờ đây nó không còn trần trụi. Nó được bọc lại bởi những lớp áo giáp thuật toán đa tầng, được gọi là các packer. Nhiệm vụ của chúng là xáo trộn, nén và mã hóa toàn bộ luồng hợp ngữ bên trong. Khi lăng kính dịch ngược cố gắng chiếu tia sáng phân tích vào, điều xảy ra không phải là sự sáng tỏ. Ánh sáng bị bẻ cong, phản xạ và vỡ vụn thành những đoạn mã giả mạo, đánh lừa hệ thống phân tích. Sự giao thoa giữa reverse engineering và anti-tampering cơ bản không còn là một bài toán kỹ thuật đơn thuần. Nó đã tiến hóa thành một trò chơi mèo vờn chuột bất tận. Một cuộc chạy đua vũ trang không có hồi kết, giữa những bộ óc muốn giấu đi bí mật và những kẻ khao khát săn lùng sự thật. Trải qua hành trình phân tích từ một chiếc hộp đen vô tri, đi sâu vào từng thanh ghi của bộ vi xử lý và chứng kiến cuộc chiến mã hóa khốc liệt, chúng ta nhận ra một sự thật. Đối với phần cứng máy tính, nó hoàn toàn không biết phân biệt đâu là dữ liệu văn bản, đâu là mệnh lệnh thực thi. Tất cả mọi thứ trên đời này, cuối cùng cũng chỉ là những hạt nhị phân, là những dòng điện tắt và mở. Sự thấu hiểu này dẫn chúng ta đến một trong những khái niệm vĩ đại nhất, đó là khái niệm mã nguồn là dữ liệu. Bản thân mã nguồn cũng chỉ là một khối dữ liệu có thể bị nhào nặn, bẻ cong và tái tạo. Khi bạn nắm bắt được cơ chế dịch ngược, bạn không chỉ đang nhìn vào bề mặt của một phần mềm. Bạn đang nhìn thấu toàn bộ kiến trúc của hệ thống. Bạn không còn bị giới hạn bởi tư duy viết mã thông thường nữa. Chúng ta đang chứng kiến quá trình tàn lụi của các thợ gõ code và sự lên ngôi của System Thinker. Những người không chỉ biết cách ra lệnh cho cỗ máy, mà còn thấu hiểu cách cỗ máy tư duy và tự bảo vệ chính nó. Đó không chỉ là nghệ thuật dịch ngược, đó là khoảnh khắc bạn trở thành một kỹ sư hệ thống toàn diện. Nghệ thuật dịch ngược không dành cho những kẻ chỉ biết sao chép. Nó sinh ra là để dành cho những người kiến tạo, những bộ óc muốn thấu hiểu tận cùng cội rễ của công nghệ. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để có thể đón xem những chủ đề công nghệ thông tin hay ho tiếp theo nha. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.